Nguồn gốc của Covid-19, căn bệnh quái ác khiến thế giới rơi vào tình trạng hỗn loạn trong 2 năm vừa qua đã trở thành chủ đề tranh luận sôi nổi giữa các chuyên gia. Và cuốn hai kình địch Mỹ-Trung rơi vào vòng xoáy chỉ trích đổ lỗi cho nhau. Câu chuyện gây cấn này lại có thêm tình tiết mới khi giới chức Mỹ tiết lộ đã từng nhận cảnh báo không nên điều tra nguồn gốc Covid-19. Trong nước mình, Trung Quốc gây kinh ngạc với tốc độ tiêm chủng ngừa Covid-19. Cuộc đối đầu giữa Đài Loan và Trung Quốc giờ đây đang chuyển hướng sang vấn đề vaccine và đây cũng chính là thời điểm vàng cho những quốc gia nào không ưa Trung Quốc thể hiện quan điểm. Mở màn cho phát súng này là Nhật Bản với 1,2 triệu liều vaccine viện trợ Đài Bắc bất chấp sự giận dữ của Trung Quốc. Bỏ mặc sự giận dữ đó, Đài Loan lên tiếng cảm ơn Nhật Bản, thậm chí là còn nhấn mạnh mối quan hệ Đài Loan-Nhật Bản sẽ luôn cực kỳ gần gũi, vững chắc và sâu sắc. Nào đâu có để yên cho Đài Loan chống dịch, mở màn cho tháng 6 rực lửa và ngay trước kỷ niệm cuộc đàn áp Thiên An Môn một ngày, Trung Quốc đưa máy bay quân sự áp sát Đài Loan, gửi thông điệp mạnh mẽ. Đáp lại, Đài Loan không chỉ cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của Trung Quốc, mà để nhắc lại những tội ác động trời mà Bắc Kinh đã làm năm 1989. Đài Loan tuyên bố không bao giờ quên cuộc đàn áp đẫm máu này, khẳng định sẽ đấu tranh cho nền dân chủ đến cùng. Thêm vào đó, tướng Mỹ chỉ trích Trung Quốc đưa máy bay quân sự áp sát Malaysia và liên tục xâm phạm vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Tại Úc, Mỹ thông qua hợp đồng bán trực thăng chiến đấu trị giá 3,5 tỷ đô la Mỹ cho Úc. Nước Úc rúng động trước một cảnh sát sàm sỡ bé gái trong thang máy. Các thông tin đáng chú ý khác về không gian tại Mỹ, SpaceX đưa nhiều vị khách đặc biệt lên trạm ISS. Về môi trường tại Brazil, nước sông khu vực Amazon đang dâng lên ở mức cao kỷ lục. Nhà bảo tồn đặt mục tiêu hồi sinh các rạn san hô ở Bali, Indonesia. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Xin chào quý vị, tôi là Quang Huy và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình với thông tin nguồn gốc của Covid-19, căn bệnh khiến thế giới rơi vào tình trạng hỗn loạn trong 2 năm vừa qua đã trở thành chủ đề tranh luận sôi nổi giữa các chuyên gia. Và theo Fox News, mới đây một cựu quan chức Mỹ đã vừa tiết lộ các giới chức Bộ Ngoại giao nước này đã từng nhận được cảnh báo không nên theo đuổi điều tra nguồn gốc đại dịch Covid-19. Đằng sau lời cảnh báo này là nỗi lo sợ cuộc điều tra có thể thu hút sự chú ý không mong muốn vào chính phủ Mỹ trong việc tài trợ nghiên cứu một phòng thí nghiệm ở Vũ Hán, Trung Quốc. Trong một biên bản ghi nhớ nội bộ, ông Thomas DiNanno, cựu quan chức tại Cơ quan Kiểm soát và Xác minh Vũ khí thuộc Bộ Ngoại giao Mỹ, tiết lộ 2 nhân viên, một người thuộc văn phòng của ông và một người thuộc Cơ quan An ninh Quốc tế, đã cảnh báo giới chức không nên theo đuổi cuộc điều tra về nguồn gốc COVID-19 vì nó sẽ chỉ gây thêm rắc rối. Fox News cũng dẫn lời một số cựu quan chức Bộ Ngoại giao Mỹ cho biết một số quan chức đã cố gắng ngăn chặn cuộc điều tra mở rộng về cáo buộc virus SARS-CoV-2 rò rỉ từ phòng thí nghiệm Trung Quốc. Tuy nhiên, một phát ngôn viên giấu tên của Bộ khẳng định không ai ngăn cản được việc vạch trần thông tin chính xác và đúng thời điểm, cho rằng chưa từng có bất kỳ nỗ lực nào được thực hiện để ngăn chặn hoặc che đậy thông tin từ các nhà hoạch định chính sách cấp cao hoặc công chúng. Thông tin này được đưa ra trong bối cảnh vào cuối tháng 5, Tổng thống Mỹ Joe Biden thừa nhận cộng đồng tình báo Mỹ đang chia rẽ quan điểm về nguồn gốc đại dịch COVID-19. Ông Biden cũng cam kết sẽ công bố báo cáo chi tiết nguồn gốc của đại dịch ngay khi có đầy đủ bằng chứng. Thưa quý vị, sau khởi đầu chậm chạp, chiến dịch tiêm chủng Trung Quốc bứt phá ngoạn mục khi tiêm 100 triệu liều chỉ trong 5 ngày tháng trước. Cụ thể thì theo trang web nghiên cứu trực tuyến Our Work in Data, tốc độ tiêm chủng đáng kinh ngạc này tiếp tục được duy trì và tính đến ngày 2 tháng 6, Trung Quốc đã tiêm hơn 704 triệu liều vaccine Covid-19, trong đó thì riêng tháng 5 đã chiếm gần một nửa. Con số này tương đương khoảng 1/3 trong tổng số 1,9 tỷ liều vaccine đã được phân phối trên toàn cầu. Khoảng 19 triệu liều vaccine COVID-19 đang được tiêm mỗi ngày tại Trung Quốc. Trong khi đó, Mỹ, quốc gia có dân số bằng khoảng 1/4 Trung Quốc, tiêm được khoảng 3,4 triệu liều mỗi ngày. Thời điểm chiến dịch tiêm chủng đạt tốc độ tối đa là tháng 4. Vẫn chưa rõ bao nhiêu người ở Trung Quốc đã được tiêm đầy đủ bởi chính phủ không công bố số liệu. Theo ông Trung Nam Sơn, nhà dịch tễ học nổi tiếng đứng đầu nhóm chuyên gia trực thuộc Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, vào hôm 30 tháng 5 cho biết 40% dân số nước này đã được tiêm ít nhất một liều vaccine COVID-19. Mục tiêu của họ là 40% dân số được tiêm đầy đủ 2 liều vào cuối tháng 6.
Tại thủ đô Bắc Kinh, 87% dân số đã được tiêm ít nhất một liều. Việc tiêm chủng ở đây vô cùng dễ dàng. Người dân chỉ cần đến một trong hàng trăm điểm tiêm trên khắp thành phố. Những xe buýt tiêm chủng đổ trong các khu vực đông người qua lại, bao gồm trung tâm thành phố và các trung tâm thương mại. Vào ngày 4 tháng 6 vừa qua, cơ quan đối ngoại Đài Loan đã bày tỏ cảm ơn Nhật Bản về việc cung cấp vaccine COVID-19 và nhấn mạnh mối quan hệ Đài Loan-Nhật luôn cực kỳ gần gũi, vững chắc và sâu sắc. Động thái này chắc chắn sẽ khiến Bắc Kinh vô cùng tức giận. Đài Loan đang chống chọi với sự gia tăng đột biến của số ca mắc COVID-19 mới liên tục ở mức cao mỗi ngày. Tuy nhiên, cho đến nay chỉ có khoảng 3% dân số được tiêm. Đứng trước tình hình đó, Nhật Bản đã đồng ý mua hơn 300 triệu liều vaccine từ Pfizer-BioNTech, Moderna và AstraZeneca. Và con số này là quá đủ để tiêm cho toàn bộ người dân hòn đảo. Chúng tôi vô cùng cảm ơn Nhật Bản đã ứng cứu kịp thời khi nói đến vấn đề phân phối vaccine COVID-19. Việc này đã khiến chúng tôi tốn rất nhiều thời gian và nhiều thủ tục liên quan và đã kéo dài khá lâu. 1,2 triệu liều vaccine COVID-19 do chính phủ Nhật Bản tài trợ đã hạ cánh xuống sân bay quốc tế Đài Bắc vào đầu giờ chiều ngày 4 tháng 6. Hiện nay, chính quyền Đài Bắc không công bố tỷ lệ tiêm chủng. Tuy nhiên, hòn đảo này cũng nằm trong danh sách những quốc gia được chia sẻ 25 triệu liều vaccine toàn cầu của Mỹ. Cho đến nay, Đài Loan chỉ nhận được khoảng 860.000 liều, chủ yếu là các mũi tiêm của AstraZeneca. Ngoài ra còn có một số lượng nhỏ hơn từ Moderna. Hòn đảo đã đặt hàng hơn 20 triệu liều từ AstraZeneca và Moderna và cũng đang phát triển vaccine của riêng mình. Mới đây, Tư lệnh Không quân Thái Bình Dương Mỹ cho rằng việc máy bay Trung Quốc áp sát Malaysia hay đảo Đài Loan là hành động leo thang gây bất ổn. Tuyên bố mang tính chỉ trích thẳng thắn này được Tư lệnh Mỹ đưa ra sau khi quân đội Malaysia ngày 31 tháng 5 thông báo phát hiện các hoạt động đáng ngờ khi đội hình gồm 16 vận tải cơ II-76 và Y-20 Trung Quốc bay theo đội hình chiến thuật trên Biển Đông và áp sát không phận của Malaysia. Tướng Kenneth Wilsbach, tư lệnh lực lượng không quân Thái Bình Dương PACAF thuộc không quân Mỹ, nói trong một cuộc họp báo trực tuyến vào ngày 4 tháng 6 rằng vụ 16 máy bay Trung Quốc áp sát Malaysia cũng như số chuyến bay vào vùng nhận diện phòng không Đài Loan ngày càng tăng đã bổ sung vào danh sách những hành động gây bất ổn và mang tính leo thang trong khu vực. Ông Wilsbach nhấn mạnh, khi bay vào vùng trời của nước khác mà lẽ ra không nên, Trung Quốc cần phải tự chuẩn bị cho những tính toán sai lầm. Nhóm máy bay Trung Quốc hoạt động ở khu vực cách bờ biển bang Sarawak trên đảo Borneo khoảng 60 hải lý và không tuân theo chỉ dẫn của Đài Kiểm soát Không lưu phụ trách vùng thông báo bay. Không quân Malaysia đã triển khai tiêm kích hạng nhẹ Hawk 208 từ căn cứ Labuan để giám sát và xác định danh tính nhóm máy bay Trung Quốc. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Văn Bân hôm 2 tháng 6 cho biết nhóm vận tải cơ này tiến hành hoạt động huấn luyện thường lệ và không nhằm vào bất kỳ quốc gia nào. Bắc Kinh bác bỏ cáo buộc của Kuala Lumpur cho rằng các máy bay tuân thủ nghiêm ngặt luật pháp quốc tế và không xâm nhập không phận của các quốc gia khác. Đợt áp sát không phận Malaysia của vận tải cơ Trung Quốc diễn ra hơn một năm sau khi tàu công vụ của hai nước đối đầu trên Biển Đông. Tàu hải cảnh Trung Quốc khi đó bám đuôi và quấy rối tàu thăm dò dầu khí West Capella của tập đoàn Petronas Malaysia ngoài khơi đảo Borneo. Không chỉ dừng lại ở đó mà ở phía Bắc Biển Đông, không quân Trung Quốc cũng có hơn 80 lần triển khai máy bay quân sự các loại để áp sát đảo Đài Loan chỉ trong 4 tháng đầu năm nay, gây áp lực đáng kể đối với lực lượng phòng không của hòn đảo. Tướng Wilsbach cũng bình luận về vấn đề này như sau: "Tôi nghĩ đây là chiến lược của Trung Quốc nhằm bào mòn lực lượng phòng vệ Đài Loan bằng cách buộc họ phản ứng mỗi lần có phi cơ áp sát." Vào sáng ngày 3 tháng 6 vừa qua, chỉ trước ngày kỷ niệm vụ đàn áp đẫm máu Thiên An Môn một ngày, Trung Quốc đã tiếp tục đưa một máy bay quân sự tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan, đánh dấu sự xâm nhập đầu tiên trong tháng này. Một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân PLAAF đã bay vào góc Tây Nam của ADIZ Đài Loan. Theo Bộ Quốc phòng, đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi máy bay của phía Trung Quốc. Tổng cộng 29 máy bay Trung Quốc đã bị theo dõi trong khu vực nhận dạng vào tháng 5, bao gồm 25 máy bay phản lực cánh quạt bay chậm, 2 máy bay ném bom chiến đấu và 2 máy bay chiến đấu. Trong số các máy bay bay chậm, các biến thể tác chiến chống tàu ngầm đã bị theo dõi 14 lần, các biến thể tác chiến điện tử 8 lần, các loại trinh sát 2 lần và một biến thể kiểm soát và cảnh báo sớm trên không 1 lần. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Bắc Kinh đã tăng cường chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên cho máy bay bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các trường hợp diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này.
Vào ngày 4 tháng 6 vừa qua, nhà lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn cho biết người dân hòn đảo sẽ không bao giờ quên cuộc đàn áp đẫm máu của Trung Quốc đối với những người biểu tình ủng hộ dân chủ trong và xung quanh quảng trường Thiên An Môn cách đây 32 năm, đồng thời sẽ không ngừng nỗ lực củng cố niềm tin và sức mạnh để cùng phát triển nền dân chủ ngày một vững vàng hơn. Theo một số nhà quan sát, Đài Loan sử dụng lễ kỷ niệm quảng trường Thiên An Môn để chỉ trích Trung Quốc và thúc giục nước này đối mặt với những tội ác trong quá khứ. Trung Quốc tuyên bố Đài Loan là lãnh thổ của riêng mình và sẽ sử dụng vũ lực nếu cần thiết. Thứ Sáu đánh dấu 32 năm kể từ khi quân đội Trung Quốc nổ súng để chấm dứt tình trạng bất ổn do sinh viên dẫn đầu trong và xung quanh quảng trường. Chính quyền Trung Quốc cấm mọi hoạt động kỷ niệm sự kiện này ở đại lục. Viết trên trang Facebook của mình, bà Thái nói rằng người dân Đài Loan sẽ không quên những gì đã xảy ra. Bà nói, tôi tin rằng đối với tất cả những người Đài Loan tự hào về tự do và dân chủ của mình, họ sẽ không bao giờ quên về ngày này và sẽ kiên định với đức tin của mình, không bị lay chuyển bởi những thử thách. Chúng tôi cũng sẽ không quên những người trẻ tuổi đã hy sinh trên quảng trường Thiên An Môn vào ngày này 32 năm trước. Và năm này qua năm khác, cùng với những người bạn ở Hồng Kông, chúng tôi sẽ để tang ngày 4 tháng 6 với những ánh nến. Chuyển sang một số thông tin tại Úc, vào ngày 3 tháng 6 vừa qua, Bộ Ngoại giao Mỹ thông qua hợp đồng bán 29 chiếc máy bay trực thăng chiến đấu AH-6E Apache trị giá 3,5 tỷ đô la Mỹ cho Úc. Lầu Năm Góc cho biết hợp đồng này bao gồm các trực thăng chiến đấu, 69 động cơ dự phòng, các thiết bị quan sát ban đêm và hỗ trợ kỹ thuật. Mặc dù Bộ Quốc phòng Mỹ đã thông báo lên Quốc hội về hợp đồng này trong ngày 3 tháng 6, điều đó không có nghĩa hợp đồng này đã được ký hoặc là các cuộc đàm phán đã kết thúc. Đây là một trong hàng loạt hợp đồng vũ khí Úc mua từ Mỹ trong tháng 4, bao gồm 12 thiết bị không người lái 12 MQ-9B trị giá 1,6 tỷ đô la Mỹ, xe tăng và xe thiết giáp chiến đấu cùng với 4 trực thăng vận tải CH-47F với giá trị lên tới 1,9 tỷ đô la Mỹ. Bộ Ngoại giao Mỹ nhấn mạnh rằng các hợp đồng này nhằm cải thiện khả năng ứng phó của Úc đối với các mối đe dọa hiện tại và trong tương lai. Bộ Ngoại giao Mỹ từng gọi Úc là một trong những đối tác quan trọng nhất của Mỹ ở Tây Thái Bình Dương. Một vụ bê bối đáng xấu hổ cho ngành tư pháp của Úc, thưa quý vị. Mới đây thì một video gây sốc cho thấy một viên cảnh sát Úc đã dồn bé gái 13 tuổi vào thang máy và sàm sỡ, trong khi bé cố vùng vẫy để thoát ra. Người đàn ông này đã bị kết tội quấy rối tình dục, nhưng chỉ như vậy là chưa đủ. Ông ta còn phải đối mặt với một mức án nặng nề hơn nhiều, đó là sống trong sự chê cười và lên án mạnh mẽ của dư luận. Ông Glenn Roji, 54 tuổi, đã bị kết tội quấy rối tình dục sau khi một đoạn video từ camera giám sát ghi lại tháng 7 2019 cho thấy ông này đuổi theo một bé gái vào thang máy ở thành phố Sydney sau một ngày đi chơi với gia đình bé. Vợ của ông Roji cũng có mặt trong chuyến đi chơi này. Ban đầu, ông ta dường như chỉ vui đùa theo bé gái, nhưng sau đó tóm lấy cô bé, trong khi bé vùng vẫy cố thoát ra. Trong thang máy còn có một bé gái nhỏ hơn. Bé gái kể lại sự việc với mẹ, khẳng định ông ta đã chạm vào ngực mình 2 lần. Bé cũng kể với cảnh sát rằng vẫn phải chịu đựng những cơn ác mộng từ vụ tấn công này. Ông Roji nói với thẩm phán rằng ông ta chỉ đùa giỡn, vô tình trượt tay qua ngực bé và không phải quấy rối tình dục. Cảnh sát cho biết ông Roji đã đi chơi với mẹ và anh chị em của bé gái. Hiện chưa rõ mối quan hệ giữa người này với bé gái và gia đình. Tuy nhiên, thẩm phán không chấp nhận lời giải thích của ông Roji và tuyên ông ta có tội. Ông ta đồng thời cũng bị đình chỉ công tác tại sở cảnh sát và sẽ bị kết án vào tháng 8 tới. Thưa quý vị, theo CNN, vừa qua thì anh Roman Protasevich, nhà báo bị bắt sau khi chuyến bay của anh bị buộc hạ cánh ở Minsk, đã bật khóc trong cuộc phỏng vấn trên truyền hình quốc gia Belarus. Buổi phỏng vấn được phát sóng hôm 3 tháng 6 trên kênh ONT của Belarus. Tại đây thì Protasevich, người đồng sáng lập và cựu biên tập của Nexta, kênh truyền thông đối lập của Belarus, trên nền tảng Telegram, thú nhận đã kêu gọi biểu tình vào năm ngoái và ca ngợi Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko. Vào cuối cuộc phỏng vấn kéo dài 1,5 giờ thì Protasevich bắt đầu khóc và lấy tay che mặt. Tuy nhiên, gia đình của anh và phe đối lập cho rằng nhà báo 26 tuổi đã bị ép buộc. Anh Protasevich và bạn gái Sofia Sebaga, hai trong số hơn 170 hành khách trên chuyến bay số hiệu 4978 của hãng hàng không Ryanair của Ireland đang trên hành trình từ Hy Lạp đến Litva, bị bắt hôm 23 tháng 5 sau khi chính quyền Belarus điều tiêm kích buộc phi cơ này phải hạ cánh khẩn cấp xuống thủ đô Minsk, và Belarus cho biết họ hành động sau khi nhận cảnh báo có bom trên khoang.
Vừa qua, chiếc tàu đầu tiên trong số 5 tàu chở dầu của Iran đã đến Venezuela để giúp giảm bớt tình trạng thiếu nhiên liệu. Con tàu không gặp phải dấu hiệu can thiệp nào của quân đội Mỹ. Trước đó, chính quyền Venezuela đã mô tả mối đe dọa từ Mỹ với các tàu chở dầu. Theo tờ Al Jazeera, thì Mỹ đã tìm cách ngăn chặn tàu chở dầu tiếp theo của Iran đến Venezuela và đang theo dõi nguồn cung ban đầu. Thời gian gần đây, Mỹ đã tăng cường sự hiện diện của hải quân tại vùng biển Caribbean trong những nỗ lực mà Washington gọi là hoạt động chống mua bán chất cấm mở rộng. Bất chấp các mối đe dọa của Mỹ, 5 tàu chở dầu của Iran đã tới Venezuela, quốc gia Nam Mỹ đang bị thiếu xăng trầm trọng. Theo hãng theo dõi tàu thuyền Refinitiv Aiken, toàn bộ 5 tàu chở dầu đã cập cảng ở Venezuela, trong đó có những tàu đã dỡ hàng xong và quay về. 5 tàu này chở khoảng 1,53 triệu thùng xăng và alkylate đến Venezuela. Tổng thống Venezuela Nicolas Maduro cho biết ông sẽ sớm tới Iran để ký các thỏa thuận hợp tác về năng lượng và các lĩnh vực khác. Cả Iran và Venezuela đang chịu trừng phạt của Mỹ. Mối quan hệ giữa Iran và Mỹ tăng vọt kể từ năm 2018, khi Tổng thống Donald Trump rút Mỹ khỏi thỏa thuận hạt nhân Iran và áp dụng các biện pháp trừng phạt, khiến nền kinh tế Iran rơi vào khó khăn. Trong khi đó, Venezuela đang lâm vào tình trạng thiếu nhiên liệu trầm trọng do các nhà máy lọc dầu gần như không hoạt động vì các lệnh trừng phạt của Mỹ. Venezuela có trữ lượng dầu lớn nhất thế giới. Tuy nhiên, sản xuất dầu của nước này đang rơi tự do, sự sụp đổ mà các chuyên gia quy cho các chính sách thất bại, thiếu đầu tư và tham nhũng. Mới đây thì sau chuyến thăm tới đường ranh giới giữa Georgia và lực lượng ly khai Nam Ossetia do Nga kiểm soát, nơi phái bộ giám sát của Liên minh châu Âu được triển khai, Thượng nghị sĩ Mỹ Jean Sahin đã nói rằng Nga đang cố gắng uy hiếp và đe dọa Georgia, và không chỉ Georgia mà Nga còn dùng chiến thuật này cho nhiều nước khác, mới nhất là Ukraine. Sau chuyến thăm tới đường ranh giới giữa Georgia và lực lượng ly khai Nam Ossetia do Nga kiểm soát, Thượng nghị sĩ Sahin cho biết, chúng tôi đã nghe nói nhiều về chiến thuật đe dọa nhiều quốc gia khác nhau, trong đó có Ukraine. Sáng nay chúng tôi đã đến đường ranh giới và đã tận mắt chứng kiến những thách thức mà Georgia đang phải đối mặt từ những người lính Nga đóng quân ở đó, từ vũ khí và trang thiết bị của Nga nhằm vào Georgia và những thách thức mà người dân Nam Ossetia phải đối mặt. Vào tháng 8 năm 2008, trong 5 ngày giao tranh, Nga đã đẩy quân vào Georgia để hỗ trợ các đồng minh của mình ở khu vực ly khai Nam Ossetia. Moscow cho biết họ hành động để bảo vệ dân thường khỏi sự xâm lược của Georgia. Georgia và các quốc gia phương Tây cho rằng đây là một cuộc chiếm đất vô cớ. Mối quan hệ ngoại giao giữa Nga và Georgia sụp đổ sau đó, và Nga tiếp tục công nhận nền độc lập của Nam Ossetia, nơi quân đội Nga hiện đang đồn trú. Thưa quý vị, từ ngày 17 tháng 5, Anh đã tái khởi động hoạt động du lịch sau hơn 4 tháng tiến hành phong tỏa, với Bồ Đào Nha là điểm đến lớn với nhiều bãi biển đẹp cùng với Israel, Ireland, Australia và New Zealand. Bồ Đào Nha đã chứng tỏ là phao cứu sinh cho các hãng hàng không và hãng du lịch của Anh trong 3 tuần vừa qua. Tuy nhiên mới đây, Anh dự định đưa Bồ Đào Nha ra khỏi danh sách an toàn về du lịch. Nguyên nhân là do lo ngại về sự lây lan của các biến thể mới của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19, cũng như là tính hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19 đối với các biến thể này. Do lo ngại dịch bệnh, Anh đã không thể tiếp tục triển khai hoạt động du lịch của mình, trong đó Bồ Đào Nha là điểm đến hàng đầu. Và nếu Anh đưa Bồ Đào Nha ra khỏi danh sách an toàn về du lịch, sẽ khiến cuộc khủng hoảng của ngành du lịch cũng như hàng không Anh càng thêm trầm trọng, trong khi nước này đang trông chờ hoạt động du lịch khởi sắc trong mùa hè này. Hãng thông tấn nhà nước Guam của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất ngày 3 tháng 6 đưa tin, UAE sẽ tạm ngừng nhập cảnh đối với những du khách đến từ Việt Nam bắt đầu từ ngày 5 tháng 6, như một phần các biện pháp nhằm ngăn chặn sự lây lan của đại dịch COVID-19. Theo hãng Guam, lệnh tạm ngưng nhập cảnh này cũng áp dụng đối với những du khách từng ở Việt Nam trong 14 ngày trước khi tới UAE để quá cảnh tới các nước khác. Trong khi đó, UAE vẫn sẽ cho phép các hành khách từ UAE tới Việt Nam trên các chuyến bay quá cảnh. Mới đây, Tunisia và Pháp đã ký một số thỏa thuận hợp tác trong chuyến thăm chính thức 2 ngày của Thủ tướng Pháp tới nước này. Thủ tướng Tunisia Hichem Michichi đã thông báo trong cuộc họp báo chung với người đồng cấp Jean Castex. Các thỏa thuận bao gồm các lĩnh vực nông nghiệp, thương mại, tài nguyên nước, công nghệ và bến cảng.
Mới đây, chính phủ Lào cấm mọi tổ chức tư nhân mua vaccine COVID-19 để phục vụ mục đích thương mại, nhưng cho phép mua để sử dụng cho cán bộ và nhân viên của những tổ chức trên. Giải thích về lệnh cấm này, thì Cục trưởng Cục Vệ sinh và Nâng cao Sức khỏe Bộ Y tế Lào, tiến sĩ Phonebaseo Onafome cũng đã cho biết rằng là chính phủ cấm các tổ chức tư nhân mua vaccine COVID-19 để tránh việc tiếp cận không bình đẳng giữa người nghèo và người giàu. Chính phủ Lào cho phép các tổ chức tư nhân mua vaccine để sử dụng cho cán bộ và nhân viên của họ, vì việc này không chỉ giúp các tổ chức và công ty có thể tiêm chủng cho nhân viên, mà còn giúp chính phủ hoàn thành mục tiêu tiêm vaccine COVID-19 cho ít nhất 50% dân số trong năm 2021. Đến thời điểm hiện tại, các loại vaccine được cung cấp cho Lào đều đến từ nguồn viện trợ của các nước bạn bè hoặc từ chương trình COVAX của Liên Hiệp Quốc. Bộ Y tế Lào vừa phát đi cảnh báo, kêu gọi những người đã tiêm vaccine tiếp tục tuân thủ các biện pháp phòng chống COVID-19 sau khi phát hiện một số người sau khi tiêm vẫn nhiễm virus SARS-CoV-2 dù triệu chứng nhẹ. Chuyển sang một thông tin về không gian, thưa quý vị, vừa qua thì công ty SpaceX đã phóng tàu Dragon vào quỹ đạo trái đất nhằm chở vật tư phục vụ cho các thí nghiệm khoa học thực hiện trên trạm vũ trụ quốc tế ISS. Khoảng 12 phút sau khi rời bệ phóng tại bang Florida của Mỹ, tàu Dragon đã tách khỏi tên lửa Falcon 9 và dự kiến sẽ kết nối trạm ISS vào ngày 5 tháng 6 tới đây. Chuyến đi lần này đưa một số hành khách đặc biệt vào không gian, đó là những con mực xúc tu ngắn Bobtail Squid và những con gấu nước tardigrade, loại sinh vật siêu nhỏ có sức sống bền bỉ nhất thế giới hiện nay. Và những loài vật nhỏ bé này được kỳ vọng sẽ giúp cho các nhà khoa học nghiên cứu các tác động của môi trường không trọng lực đối với sự tương tác giữa vi khuẩn và các sinh vật chủ của chúng. Chuyển sang một số thông tin về môi trường, theo dữ liệu vừa được chính quyền của cảng Manaus của Brazil công bố, các con sông xung quanh thành phố lớn nhất vùng rừng nhiệt đới Amazon đã dâng cao đến mức kỷ lục trong một thế kỷ, khiến cho cuộc sống của người dân ngày một khó khăn hơn. Tại Brazil hiện nay, sông Rio Negro đang dâng lên mức cao nhất kể từ khi dữ liệu mực nước bắt đầu được ghi nhận vào năm 1902. Tại trạm đo của cảng, độ sâu ghi nhận vào ngày 1 tháng 6 là 29,98 m. Các sông Solimo và sông Amazon gần đó cũng đạt mực nước cao nhất từ trước đến nay. Việc nước sông dâng lên khiến đường phố, nhà cửa ở hàng chục thành phố ngập lụt, khoảng 450.000 người trong khu vực bị ảnh hưởng. Nước sông dâng lên do lượng mưa cao hơn bình thường. Điều này có liên quan đến hiện tượng La Nina. Các chuyên gia và tổ chức môi trường như Cục Bảo vệ và Môi sinh Mỹ và Cơ quan Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ nói, hoạt động của con người và sự nóng lên toàn cầu đang làm thay đổi sản xuất và cường độ của các hiện tượng thời tiết khắc nghiệt, bao gồm cả La Nina. 7 trong số 10 trận lũ lụt lớn nhất ở lưu vực sông Amazon xảy ra chỉ trong 13 năm qua, theo dữ liệu từ Cơ quan Khảo sát Địa chất Brazil. Thưa quý vị, với một ống thở, một chiếc bàn chải và một chiếc kéo, nhà bảo tồn thiên nhiên Pariama Hutasoy cũng đã một mình lặn xuống vùng nước trong xanh ngoài khơi Bali để làm sạch một ngôi sao đá ngầm do nhóm bảo tồn của bà lắp đặt để khuyến khích sự phát triển của san hô mới. Các ngôi sao đá ngầm này có gắn các mảnh san hô sống và chúng được trồng tại các khoảng trống do san hô chết để lại ở các rạn san hô dọc theo bờ biển Bali. Với cách làm này thì nhóm bảo tồn của bà Hutasoy hy vọng có thể giúp hồi sinh lại các rạn san hô tuyệt đẹp ở bờ biển này. Những hình ảnh và hành động đẹp này rất cần được lan tỏa, thưa quý vị. Bà Hutasoy cùng với tổ chức Nusa Dua của mình đã lắp đặt gần 6.000 ngôi sao. Các cấu trúc thép hình lục giác có gắn các mảnh san hô sống và chúng được trồng tại các khoảng trống do san hô chết để lại ở các rạn san hô dọc theo bờ biển Bali. Theo thời gian, các mảnh san hô sống phát triển và giúp nhân giống các rạn san hô và hệ sinh thái xung quanh mà chúng đã được trồng. Bà Hutasoy, 52 tuổi, bà là cựu nhân viên Quỹ động vật hoang dã thế giới. Bà nói với Reuters rằng nhóm của bà đã đặt mục tiêu lắp đặt khoảng 5.000 ngôi sao đá ngầm trong vòng 5 năm tới. Tôi là Pariama Hutasoy từ tổ chức rạn san hô Nusa Dua. Để kỷ niệm Ngày Tam giác san hô và Ngày Đại dương Thế giới năm nay, tôi mong rằng tất cả chúng ta hãy yêu quý và trân trọng các rạn san hô, đồng thời hãy quan tâm bảo vệ và cứu chúng, cùng tham gia trong nỗ lực để khôi phục các rạn san hô trên khắp thế giới. Quần đảo Indonesia chứa hơn 75% số loài san hô trên thế giới. Nhiều loài trong số đó đang phải đối mặt với sự xói mòn và tẩy trắng hàng năm. Theo sáng kiến Tam giác san hô, một dự án phục hồi san hô xuyên quốc gia, chỉ hơn một nửa số rạn san hô của Bali được coi là ở tình trạng tốt, với 30% ở tình trạng kém và 15% còn lại ở tình trạng rất kém, theo một báo cáo năm 2018 của Cục Hàng hải và Nghề cá Bali. Thiệt hại được cho là do các hoạt động của con người, sự nóng lên toàn cầu và các đợt sóng lớn. Và những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con xin được cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.